Ca sĩ Tuấn Vũ qua đời ở tuổi 28 vì COVID-19, Thanh Thảo, Hồ Việt Trung và Dàn Sao bày tỏ niềm tiếc thương. Mới đây, ông Bầu Quang Cường đau buồn báo tin ca sĩ Đỗ Tuấn Vũ qua đời vì nhiễm COVID-19, hưởng dương 28 tuổi. Trên trang cá nhân anh viết, thương tiếc em, cầu xin cho em được siêu thoát. Cả nhà hãy xem từng tấm hình này và hãy cầu nguyện cho em ca sĩ hiền lành Đỗ Tuấn Vũ được siêu sinh tịnh độ. Theo như thông tin được chia sẻ, ca sĩ Đỗ Tuấn Vũ ra đi vào ngày 11 tháng 8 sau thời gian dài nhiễm COVID. Khoảng thời gian điều trị bệnh, cố nghệ sĩ vẫn thường xuyên cập nhật tình hình sức khỏe của mình lên trang cá nhân với thái độ tích cực. Nào ngờ đâu, bây giờ anh đã ra đi mãi mãi. Được biết, nam ca sĩ sinh năm 93. Lúc sinh thời, ca sĩ Đỗ Tuấn Vũ được biết đến là một doanh nhân thành đạt, nhà báo, ca sĩ trẻ tài năng. Nghệ sĩ Xuân Hiếu qua đời ở tuổi 47. Chiều ngày 30 tháng 9, trên trang cá nhân, nhạc sĩ Phương Uyên thông báo tin buồn về sự ra đi của nghệ sĩ saxophone Xuân Hiếu. Hiếu vừa ra đi rồi. Phương Uyên buồn bã chia sẻ, nguồn tin riêng cho biết nghệ sĩ qua đời vào 14:30 ngày 30 tháng 9 tại nhà riêng, hưởng dương 47 tuổi. Dưới phần bình luận, nhiều đồng nghiệp và khán giả gửi lời chia buồn tới gia đình người thân của cố nghệ sĩ. Trước đó, thông tin nghệ sĩ Xuân Hiếu bị ung thư tiết niệu khiến nhiều nghệ sĩ khán giả bàng hoàng. Nhiều nhạc sĩ như Đức Trí, Phương Uyên, Nguyễn Hồng Thuận đăng bài kêu gọi ủng hộ để giúp nghệ sĩ saxophone Xuân Hiếu vượt qua căn bệnh ung thư. Xuân Hiếu đã điện thoại cho mình cách đây 10 phút, giọng trung trung vì quá xúc động trước tình cảm của anh em nghệ sĩ. Hiếu đã hứa là chắc chắn sẽ vượt qua chặng đua tử thần, nhạc sĩ Phương Uyên viết. Trong những ngày nằm trên giường bệnh, nhạc sĩ Xuân Hiếu vẫn luôn lạc quan chống đỡ với bạo bệnh. Xuân Hiếu sinh năm 1972, bắt đầu hoạt động âm nhạc năm 19 tuổi với vai trò thành viên ban nhạc Đại Dương. Anh phát hành khoảng 10 album như Riêng Một Góc Trời, Cát Bụi, Hãy Về Đây Bên Anh, My Story. Anh góp mặt trong một số chương trình truyền hình và hợp tác nhiều nghệ sĩ như Hồng Nhung, Cẩm Vân, Đan Trường, Cẩm Ly, Mỹ Tâm, Nưu Phước Thịnh, Thanh Lam. Anh cũng là nhạc sĩ sáng tác ca khúc Vì Yêu của ca Sim Hoàng Vũ.